Xin chào các bạn, hôm nay Kim Chi lại quay trở lại đây theo chuyên mục mỗi ngày một video chia sẻ đi những giá trị tốt nhất. Thì hôm nay Kim Chi sẽ chia sẻ chiến lược chốt sale quỳ khóc thần sầu. Nếu như các bạn đã chốt sale kém thì tất cả những cái công đoạn tìm kiếm này, xác định khách hàng, tiếp cận khách hàng thì trở nên vô ích, trở về con số 0. Khi có bất cứ khách hàng nào hỏi giá thì việc đầu tiên của chúng ta là phải hỏi ngược lại khách hàng. Hỏi ngược lại khách hàng để làm gì? Để chúng ta biết được nỗi đau của khách hàng là gì, vấn đề của khách hàng gặp phải là gì. Khi biết được nỗi đau vấn đề chúng ta hỏi, chúng ta sẽ có một cuộc hội thoại chuyên sâu. Bạn phải chủ động trong mọi tình huống. Bạn là chủ động, là người hỏi. Đừng để khách hàng là người luôn đặt ra câu hỏi, chúng ta là người trả lời. Chúng ta chốt sale sẽ là fail đấy. Khi mà nói chuyện với khách hàng, chúng ta hãy tìm một cảnh ngộ, tìm một điểm chung, điểm G để chúng ta chạm vào. Khi đó chúng ta chạm được điểm G của khách hàng, chúng ta cùng cảnh ngộ, đồng cảm được với khách hàng thì mọi rào cản sẽ được phá vỡ. Khi mà chúng ta đã hiểu được khách hàng, chúng ta hiểu nỗi đau của người ta, chúng ta hiểu được vấn đề của người ta là gì rồi thì lúc đấy chúng ta mới đến phần chốt sale. Đó, chúng ta phải làm bạn với người ta. Trước khi chúng ta chốt sale, chúng ta phải hiểu được khách hàng đang cần gì, nhu cầu là gì, chúng ta mới chốt sale. Nếu như có những khách hàng mà đã làm bạn xong rồi nhá, mà khi mà chốt sale vẫn còn lăn tăn về giá thì chúng ta có thể chia nhỏ giá của sản phẩm, có thể chia theo ngày. Chúng ta đã có một cuộc hội thoại chuyên sâu rồi, chúng ta đã có biết được nỗi đau vấn đề của khách hàng là gì rồi, thì khi là biết đồng cảnh ngộ được với khách hàng rồi thì lúc đấy là việc chốt sale là một việc vô cùng đơn giản. Nếu mà các bạn thấy video này hữu ích, các bạn hãy để chế độ xem trước Facebook của Kim Chi để cập nhật những video giá trị nhất. Và các bạn hãy chia sẻ trên trang cá nhân, chia sẻ trên dòng thời gian và tag những người bạn của mình để cùng chia sẻ giá trị nhé. Tạm biệt cả nhà.